Top 5 sự thật thú vị về loài sư tử. Sư tử là một trong những loài động vật ngủ nhiều nhất trong họ động vật có vú lên tới 20 giờ một ngày. Tiếng gầm của sư tử có thể nghe thấy từ khoảng cách 8 km, một lời tuyên bố lãnh thổ không lời. Sư tử có thể di chuyển với tốc độ lên đến 80 km/h, cũng như khả năng tăng tốc nhanh trong một khoảnh khắc để tấn công con mồi. Sư tử biểu lộ tình cảm qua việc liếm và gầm gừ, một bức tranh tình bạn trong thế giới hoang dã. Sư tử con có thể bị giết chết bởi sư tử khác nếu như sư tử đầu đàn của chúng bị đánh bại bởi một con sư tử đực khác.